Tuần vừa rồi của chúng ta thế nào nhỉ? Hãy thử tưởng tượng lại cái cảm giác của buổi chiều thứ 6 vừa qua nha. Chắc là căng thẳng lắm đời. Rất căng luôn á. Khối lượng KPI của cả tháng thì đang đè nặng trên vai. Xong rồi nhấc điện thoại lên, đổ chuông và lại là những câu nói lịch sự nhưng mà lạnh như băng. Kiểu cảm ơn, bên mình hiện tại chưa có nhu cầu. Hoặc là câu kinh điển, để bên mình suy nghĩ thêm rồi báo lại sau nhé. Đúng, chính xác là câu đó. Và sau đó là tiếng tút tút kéo dài vô vọng. Nó mở ra một sự im lặng vĩnh viễn luôn. Một trải nghiệm không mấy dễ chịu hả? Vâng, câu hỏi hóc búa đặt ra cho chúng ta ở đây là khi khách hàng không thích nói chuyện, liên tục từ chối khéo như vậy á, thì chúng ta nên cắn răng tiếp tục theo đuổi hay là thôi bỏ cuộc cho nhẹ nhõm? Một bài toán quen thuộc. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đi sâu khám phá và giải phẫu tâm lý học đằng sau những lời từ chối đó. Tất cả dựa trên việc mổ xẻ câu hỏi số 55 trong tài liệu Tiếp cận khách hàng khó tính. Đây là một chủ đề cực kỳ gay góc, nhưng mà lại là thực tế hàng ngày của bất kỳ ai làm kinh doanh. Nhiệm vụ của cuộc thảo luận này không đơn thuần là đưa ra một câu trả lời kiểu có tiếp tục hay là không tiếp tục. Trắng đen như vậy thì quá đơn giản rồi. Đúng vậy. Trắng đen rõ ràng thì không giải quyết được gốc rễ vấn đề đâu. Tài liệu này cung cấp một lăng kính phân tích rất thực chiến. Nó yêu cầu chúng ta phải lật ngược lại toàn bộ tư duy của mình. Lật ngược như thế nào nhỉ? Thì chúng ta sẽ bóc tách xem tại sao bộ não của người bán lại phản ứng tiêu cực với sự khước từ, và làm thế nào để dùng chính tâm lý học để xoay chuyển tình thế với những khách hàng tưởng chừng như đã đóng sập cửa lại với chúng ta. Điều khiến tôi thực sự trăn trở khi đọc phần đầu của tài liệu này là cái cú sốc tâm lý của sự từ chối. Ai cũng từng trải qua cảm giác đó. Tại sao mỗi lần bị từ chối á, dù khách hàng nói rất khéo léo, rất lịch sự nhá, chúng ta lại cảm thấy tổn thương sâu sắc đến vậy? Nó mang lại một cảm giác thất bại cá nhân rất lớn. Tôi hiểu ý này. Có phải sâu thẳm bên trong, khi chúng ta cố gắng chốt một đơn hàng, tiềm thức của chúng ta đang tự định vị mình ở thế yếu không? Kiểu một tâm lý mang tính chất xin xỏ người khác ban phát cho một giao dịch á. Đó là một chẩn đoán tâm lý rất chính xác. Và tài liệu đã chỉ thẳng vào sự thật phũ phàng này luôn. Một sự thật mà nói rất là ít ai muốn thừa nhận. Sự thật gì cơ? Đó là không ai muốn nghe chúng ta nói nếu ta không làm cho họ thấy được cái lợi của họ. Sự tổn thương mà chúng ta cảm thấy thực chất xuất phát từ việc cái tôi của chúng ta bị va đập. Chứ không phải vì mất đơn hàng sao? Mất đơn hàng là một phần. Nhưng lý do cốt lõi khiến chúng ta buồn bã và sai lầm trong cách tiếp cận là vì chúng ta đã đặt sai trọng tâm. Chúng ta bước vào cuộc gọi với khao khát cháy bỏng kiểu tôi phải bán được hàng, tôi phải đạt chỉ tiêu tháng này. Tâm trí của người bán tràn ngập chữ tôi. Chuẩn luôn. Trong khi đó, khách hàng không hề có nghĩa vụ phải quan tâm đến cái chữ tôi đó của mình. Tức là chúng ta đang tự huyễn hoặc bản thân hả? Chúng ta chiếu cái áp lực cá nhân của mình lên khách hàng, ép họ phải đóng vai người giải cứu cho KPI của chúng ta. Đúng rồi. Và khi họ từ chối làm cái việc vô lý đó, chúng ta lại tự ái. Nghĩ lại thì thấy chúng ta cũng vô lý thật. Hoàn toàn chính xác. Khách hàng thực chất là những cỗ máy quét giá trị, rất lạnh lùng và thực tế. Khi họ nói không, họ không hề từ chối con người, nhân phẩm hay giá trị cá nhân của người gọi đâu. Họ chỉ đang từ chối một lời đề nghị thôi đúng không? Đúng vậy. Một lời đề nghị chưa chứng minh được sự hữu ích đối với họ tại thời điểm đó. Tài liệu nhấn mạnh rằng sự từ chối khéo léo nên được nhìn nhận đơn thuần là một tín hiệu phản hồi thông tin. Một tín hiệu phản hồi. Nghe có vẻ khoa học ha. Nó báo hiệu rằng góc độ tiếp cận này chưa giải quyết được nỗi đau của tôi. Nếu chúng ta gỡ bỏ được cái tôi ra khỏi phương trình này sự tổn thương sẽ lập tức biến mất. Nhưng mà nói thì dễ hơn làm nha. Khi mà cơm máu gạo tiền lương thưởng tháng này phụ thuộc vào cái tín hiệu phản hồi thông tin đó, thì làm sao mà giữ được cái đầu lãnh? Tôi đồng ý là rất khó. Tuy nhiên, tài liệu có đưa ra một giác cần dụ mà tôi thấy có khả năng giải quyết được nút thắt tâm lý này. Tác giả so sánh việc tiếp cận khách hàng khó tính giống hệt như việc chơi một tựa game nhập vai khó nhằn. Một góc nhìn rất thú vị. Đúng không? Bị từ chối nó chỉ là khoảnh khắc dòng chữ game over đỏ rực hiện lên trên màn hình thôi. Đó là một thủ thuật đánh lừa nhận thức cực kỳ hiệu quả của não bộ đó. Hãy phân tích cơ chế của nó nhé. Khi chúng ta chơi game, nếu nhân vật bị trùm cuối hạ gục, chuyện gì xảy ra? Thì màn hình xám xịt chứ sao? Nhưng chúng ta có gục ngã, khóc lóc hay đập nát tay cầm không? Thường là không. Não bộ tiết ra một lượng nhỏ adrenaline, kích thích sự tò mò. Chúng ta nhận ra mình vừa mất một mạng. Và phản xạ tự nhiên là phân tích xem tại sao mình chết. Có phải do né chiêu chậm không? Hay là dùng sai vũ khí? Chính xác. Game over. Trong thế giới ảo là dữ liệu để tối ưu hóa chiến thuật cho lần chơi tiếp theo, chứ không phải là bản án tử hình cho nhân phẩm của người chơi. Nhưng đợi đã, tôi phải đóng vai người phản biện ở đây. Nghe thì rất lý tưởng, nhưng game là ảo, còn KPI là tiền thật. Nó trừ thẳng vào lương thật luôn. Khúc này căng này.
có phải tài liệu đang khuyên chúng ta tự lừa dối bản thân để trốn tránh áp lực không? Làm sao chúng ta có thể lạnh lùng coi một khách hàng VIP vừa dập máy là một mạng game được? Nó không phải là sự lừa dối đâu, mà là sự phân bổ lại năng lượng thần kinh. Khi chúng ta hoảng loạn vì nguy cơ mất tiền hạch hạnh nhân trong não sẽ kích hoạt chế độ chiến đấu hoặc bỏ chạy. Chế độ sinh tồn đó hả? Đúng. Ở trạng thái này, tư duy logic bị tê liệt. Chúng ta bắt đầu nói năng lộn xộn, cầu xin hoặc là buông xuôi luôn. Việc áp dụng khung tư duy game over chính là cách để hạ nhiệt hạch hạnh nhân, kéo quyền kiểm soát về lại vỏ não rước chán. Là phần não xử lý tư duy logic và chiến lược đúng không? Chuẩn. Chúng ta vẫn biết đó là tiền thật, nhưng chúng ta chọn cách xử lý nó như một bài toán có quy luật. Chuyển đổi tâm lý từ nạn nhân bị khước từ sang người chơi đang đi tìm lỗ hổng của thuật toán sẽ triệt tiêu cảm giác bi lụy. Tức là khi không còn gánh nặng cảm xúc cản trở, sự nhạy bén mới bắt đầu xuất hiện. Đúng vậy. Tâm trí sáng suốt thì mới nghĩ ra chiến thuật mới được. Ok, tôi hiểu cơ chế bảo vệ sự tỉnh táo này rồi. Giả sử chúng ta đã trang bị xong tinh thần thép của một game thủ nha. Bấm nút Continue, mạng mới đã được nạp. Chúng ta đối diện lại với vị khách hàng đó. Rồi, màn chơi mới bắt đầu. Vấn đề thực tế bây giờ là làm sao để kích hoạt lại sự quan tâm của họ. Nhất là khi ngay từ giây đầu tiên họ đã thiết lập chế độ phòng thủ, dị ứng vì mọi âm thanh mang dáng dấp của việc chào hàng. Điểm mấu chốt đầu tiên mà tài liệu vạch ra để phá vỡ lớp phòng thủ này là phải lập tức thoát khỏi cái bẫy của giá cả. Bẫy giá cả sao? Đúng. Một sai lầm kinh điển của những người làm sales khi thấy khách chối từ là lập tức hạ giá hoặc thao thao bất tuyệt về việc bên em rẻ hơn đối thủ. Khách hàng, đặc biệt là khách hàng doanh nghiệp B2B, họ không muốn nghe về giá đâu. Tại sao lại như vậy? Chẳng phải ai đi mua hàng cũng muốn tối ưu hóa chi phí, muốn mua được rẻ nhất sao? Nghe hơi vô lý nha. Đó là tư duy của giao dịch nhỏ lẻ. Còn ở góc độ một hệ thống doanh nghiệp, giá cả chỉ là cơn đau ngắn hạn lúc xuất tiền thôi. Trong khi giá trị dịch vụ mới là liều thuốc giảm đau dài hạn. Giá trị dịch vụ cụ thể là gì ở đây? Tài liệu giải thích rất rõ. Những giá trị dài hạn này bao gồm sự tiện lợi tối đa, khả năng tiết kiệm thời gian và sự trơn tru trong vận hành. Thời gian và năng lượng của người ra quyết định đôi khi còn đắt đỏ hơn gấp trăm lần số tiền chênh lệch trên hóa đơn. Nhất là với các sếp lớn đúng không? Chính xác. Nếu dịch vụ của chúng ta giúp họ bớt đi một khâu giám sát, giúp quy trình của họ tự động hóa hơn, thì chúng ta đang không bán một sản phẩm vật lý, chúng ta đang bán sự nâng cấp hệ thống. Wow! Điểm này dẫn thẳng đến một khái niệm trong tài liệu mà tôi thấy nó thực sự gai góc luôn. Tác giả dùng từ kích thích lòng tham. Một cụm từ khá mạnh. Ban đầu đọc tôi thấy khái niệm này hơi hắc ám nha. Nó nghe có vẻ trục lợi và đi ngược lại triết lý kinh doanh đạo đức. Nghe chữ lòng tham thì ai cũng hơi dội, chảy máu lợi nhuận mỗi ngày mà không biết, cho đến khi chúng ta chiếu đèn vào cái điểm mù đó. Đúng rồi, việc tác giả dùng từ lòng tham không hề mang ý nghĩa đạo đức tiêu cực đâu. Nó là một cách mổ xẻ trực diện vào động lực sâu thẳm nhất của hành vi kinh tế. Động lực sinh tồn đúng không? Chuẩn luôn. Lòng tham ở đây là khát vọng sinh tồn và phát triển tối đa của một doanh nghiệp. Làm thế nào để kích thích nó? Chúng ta không nói kiểu sản phẩm của tôi có tính năng ABC. Vậy mình phải nói gì? Cơ chế tâm lý học hành vi chỉ ra rằng con người sợ mất mát nhiều hơn là khao khát nhận được thêm. Vì vậy, thay vì khoe khoang tính năng, hãy đặt vấn đề. Kiểu như, với cách vận hành hiện tại, có vẻ hệ thống đang lãng phí chừng này tiền, hoặc ngần này giờ lao động mỗi tháng. Đánh thẳng vào tử huyệt luôn. Đúng. Tiết kiệm chi phí vận hành chìm, tối đa hóa biên lợi nhuận, và quan trọng nhất là sự an tâm tuyệt đối. Sự an tâm. Khoan đã, tôi muốn dừng lại ở từ khóa này một chút, bởi vì tôi nhận ra đôi khi cái gọi là lòng tham ở cấp độ cao nhất không phải là tham tiền. Vậy là tham gì? Nó là tham sự an toàn. Người ký hợp đồng với chúng ta họ sợ nhất điều gì? Họ sợ bị sếp khiển trách này, sợ chọn nhầm nhà cung cấp rồi bản thân phải đi dọn rác. Cái này thực tế lắm. Cái cảm giác buổi tối về nhà, kê cao gối ngủ, tắt điện thoại mà biết chắc hệ thống ngoài kia vẫn đang chạy trơn tru, đó mới là thứ vô giá. Lập luận rất sắc bén. Sự an tâm chính là chén thánh trong nghệ thuật đàm phán đó. Khách hàng khó tính là vì họ đã từng bị tổn thương, từng bị những lời hứa hão huyền làm cho khốn đốn rồi. Nên họ mới sủ lông nhím lên. Đúng vậy. Sự từ chối khéo léo của họ chính là một tấm khiên bảo vệ sự an toàn đó. Nếu chúng ta dùng dữ liệu, dùng giải pháp thực tế để chứng minh rằng đứng cạnh chúng tôi, rủi ro của anh chị bằng không, thì chúng ta đã vượt khỏi thân phận của một kẻ váng lai đi chào hàng rồi. Để bước lên vị thế của một đối tác chiến lược không thể thay thế ha. Chính xác là như vậy. Tuyệt vời, chúng ta đã có vũ khí là sự an tâm, giải pháp tiết kiệm. Mọi thứ nghe thật hoàn hảo. Nhưng mà... Nhưng sao? Lại có chữ nhưng á? Chắc chắn rồi. Giả sử chúng ta gọi cho họ và bung hết mọi thứ ra, bày biện lên bàn đủ 100% lợi ích. Nào là bên em sẽ giúp tiết kiệm 30%, an tâm tuyệt đối, bảo hành tận răng. Nghe rất thuyết phục mà. Vấn đề là họ nghe xong gật gù tâm đắc rồi nhẹ nhàng chốt hạ.
Nghe hấp dẫn đấy, để bên mình tổ chức họp rồi suy nghĩ thêm nhé. Bùm, vòng lặp bế tắc lại khởi động. Việc bung hết bài ra chẳng nhẽ lại là một sai lầm. Nói thật nha, đó là sai lầm chí mạng nhất của sự nhiệt tình quá mức đó. Nó đi ngược lại nguyên lý hoạt động của sự chú ý. Nếu đưa hết thông tin, bộ não khách hàng sẽ ngay lập tức rơi vào trạng thái bão hòa. Bão hòa rồi thì họ sẽ trì hoãn đúng không? Đúng, họ nghĩ là họ đã có đủ dữ liệu để từ từ xem xét. Vậy chúng ta phải làm gì? Cố tình giấu nhẹm không tin đi sao? Không phải là giấu nhẹ một cách lừa lọc, mà là nghệ thuật tạo ra khoảng trống kiến thức. Tài liệu gọi đây là chiến thuật hé mở. Hé mở. Giống như việc người ta tung ra một cái trailer phim bom tấn đúng không? Chứ không mai chiếu hết nội dung phim trong phần giới thiệu cả. Tổ ai là hung thủ á, thì rạp chiếu phim sẽ trống rỗng, chẳng ai tò mò xem tiếp làm gì. Nghĩa là chúng ta chỉ cho họ thấy những cảnh cháy nổ hoành tráng, những vấn đề được giải quyết, nhưng tuyệt đối không đưa ra cái cách làm cụ thể ngay lập tức. Đúng vậy, bộ não con người rất ghét những vòng lặp bị bỏ ngỏ. Khi chúng ta chỉ hé mở một giải pháp tuyệt vời, nhưng giữ lại một phần phương pháp cốt lõi, sự tò mò sẽ bị kích thích đến tột độ. Họ sẽ kiểu bứt rứt muốn biết đúng không? Họ sẽ tự hỏi, rốt cuộc đội ngũ này làm cách nào mà giảm được 30% chi phí nhỉ? Sự tò mò đó chính là lưỡi câu, và để kéo họ gần hơn, tài liệu gợi ý một nước đi rất nhạy bén. Nước đi gì vậy? Đưa ra một lời đề nghị thử nghiệm vi mô. Thử nghiệm vi mô? Kiểu như là cho dùng thử 7 ngày miễn phí á hả? Hoặc là một gói dịch vụ nhỏ giải quyết một phần lẻ của hệ thống thôi. Tại sao điều này lại hiệu quả? Vì nó triệt tiêu hoàn toàn cảm giác rủi ro của khách hàng. Họ không cần phải cam kết ngân sách lớn từ đầu. Đúng, họ cũng không cần phải xin phép sếp lớn chi cho mệt. Họ chỉ đang xem thử một đoạn ngắn của bộ phim thôi. Mục đích tối thượng ở giai đoạn này không phải là lợi nhuận. Vậy mục đích là gì? Là để chứng minh năng lực thực chiến, buộc họ phải thừa nhận những gì chúng ta hé mở trong trailer là sự thật. Được rồi, tôi sẽ tiếp tục đẩy tình huống này đến mức cực đoan nhất nha. Cứ tự nhiên. Giả sử chiến thuật trailer thành công rực rỡ, họ tò mò, họ nhận lời thử nghiệm. Trải nghiệm xong, hệ thống chạy mượt mà, mọi thứ đều chứng minh chúng ta giỏi. Quá tốt rồi còn gì. Nhưng, lại có chữ nhưng, họ quay lại và nói, thực sự rất tuyệt, nhưng sếp bên mình vừa cắt ngân sách, hiện tại chưa thể hợp tác tiếp. Phim chiếu xong rồi, hay rồi, nhưng họ không mua vé xem lại. Tình huống này quen lắm nè. Đến lúc này thì sự kiên nhẫn cạn kiệt thật sự rồi nha. Máu game thủ nổi lên, chúng ta có nên gây áp lực không? Kiểu như, anh chị thử rồi thấy tốt thế mà không làm thì phí lắm, chốt ngay đi kẻo lỡ giá tốt. Khoan, từ từ. Nếu làm vậy á, toàn bộ công sức xây dựng hình ảnh đối tác chiến lược từ nãy đến giờ sẽ đổ sông đổ biển trong một giây luôn. Tài liệu cực kỳ nghiêm khắc ở điểm này. Nghiêm khắc thế nào? Tuyệt đối không được ép buộc. Khi bị dồn vào chân tường, phản xạ của con người là chống cự. Chìa khóa của sự tinh tế nằm ở chỗ nhẹ nhàng, thả lỏng và lùi lại một bước. Khoan đã, thả lỏng á. Yan chịu áp lực doanh số, cất công làm cho họ thử nghiệm xong, giờ bảo lùi lại thả lỏng. Thế chẳng khác nào dòng khách hàng cho đối thủ sao? Lùi lại không có nghĩa là buông xuôi và biến mất. Nó là sự chuyển đổi chiến thuật từ săn bắn sang nuôi dưỡng. Cơ chế của việc này rất tinh tế nha. Khi khách hàng nói từ chối sau khi đã dùng thử, họ đã chuẩn bị sẵn tinh thần để đối phó với sự nài nỉ của chúng ta rồi. Họ đã dương sẵn tấm khiên lên. Chuẩn. Và nếu chúng ta không nài nỉ thì sao? Tấm khiên đó sẽ chới với vì không có lực tác động. Bằng cách mỉm cười chấp nhận sự từ chối một cách vui vẻ, chúng ta làm họ bất ngờ. Chơi bài ngửa luôn ha. Bước tiếp theo mới là nghệ thuật này. Duy trì sự hiện diện mà không tạo ra bất kỳ áp lực giao dịch nào. Bằng cách nào? Nếu gọi điện thì họ lại tưởng mình đòi chốt đơn nữa. Tài liệu chỉ ra những thao tác rất nhỏ nhưng có sức công phá lớp phòng vệ cực lớn. Gửi cho họ một bài báo mới nhất về xu hướng biến động giá cả trong ngành của họ chẳng hạn. Hoặc là chia sẻ kiến thức gì đó hữu ích đúng không? Đúng rồi, gửi một bản báo cáo phân tích rủi ro thị trường. Hoặc thi thoảng chỉ là một tin nhắn chúc mừng ngày lễ hay chúc một tuần làm việc hiệu quả thôi. Gửi thông tin ngành, chỉ chúc ngày mới thôi sao? Không đính kèm một câu móc nối nào kiểu anh chị xem xét lại báo giá hôm nọ chưa? Tuyệt đối không nhắc đến giao dịch. Việc gửi đi những giá trị miễn phí và những lời chúc vô tư này giải quyết một vấn đề tâm lý sâu sắc. Nó thiết lập hiệu ứng tiếp xúc thường xuyên. Hiệu ứng này hoạt động ra sao? Khi bộ não nhận được một tin nhắn mà không đi kèm với bất kỳ đòi hỏi nào về tiền bạc hay thời gian, nó sẽ tự động dỡ bỏ hoàn toàn sự đề phòng. Hợp lý. Vì đâu có ai đòi hỏi mình đâu mà phòng thủ. Là, tôi quan tâm đến sự thịnh vượng của doanh nghiệp anh chị. Tôi chia sẻ kiến thức vì tôi là một chuyên gia. Và tôi ở đây dài lâu, chứ không phải là kẻ chộp giật kiếm hoa hồng rồi chạy. Wow! Đi một vòng qua tất cả các chiến thuật, tôi nhận ra chúng ta đang xem xét một sự tiến hóa về mặt nhận thức luôn ạ. Rất thú vị đúng không?
Chúng ta bắt đầu từ một trạng thái tâm lý rất dễ vỡ, đầy sự tổn thương và bám chấp vào cái tôi. Sau đó, chúng ta lột xác, mặc vào tư duy lạnh lùng nhưng đầy tính phân tích của một game thủ. Một sự nâng cấp đáng kể. Từ đó, chúng ta khéo léo dùng lưỡi dao phẫu thuật là giá trị và sự an tâm để chạm vào lòng tham sinh tồn của họ. Tiếp đến là nghệ thuật nhào nặn sự tò mò đằng trailer và thử nghiệm. Rất bài bản. Và cuối cùng, đỉnh cao của nghệ thuật là một sự lùi bước đầy khiêm tốn nhưng lại tràn trề sự tự tin, biến quá trình chốt sale thành một quá trình nuôi dưỡng niềm tin. Anh vừa tóm tắt lại một cách hoàn hảo công thức chiến thắng cốt lõi của tài liệu này rồi đó. Nó là một phương trình mà hai vế bắt buộc phải cân bằng. Kiên trì và tinh tế. Chính xác. Sự kiên trì tuyệt đối không bỏ cuộc, cộng hưởng với sự tinh tế và linh hoạt trong cách tiếp cận. Nếu chúng ta chỉ có kiên trì mà thiếu tinh tế, chúng ta biến thành kẻ quấy rối lì lượm. Còn nếu tinh tế mà thiếu kiên trì thì sao? Thì chúng ta sẽ bỏ cuộc ngay trước vạch đích. Khi khách hàng nhận ra độ lùi và sự chuyên nghiệp của chúng ta, rào cản sẽ tự động sụp đổ từ bên trong. Đích đến không bao giờ chỉ là một chữ ký trên hợp đồng ngày hôm nay, mà là một mối quan hệ đối tác bền chặt trong nhiều năm tới. Thực sự rất đáng suy ngẫm. Nhưng điều này cũng mở ra một ý tưởng sâu xa hơn nữa nha. Một thứ không nằm trên mặt giấy của tài liệu, mà tôi muốn chúng ta và cả những người nghe cùng nhau trăn trở. Ý tưởng gì vậy? Nếu chúng ta thực sự thấm nhuần được tư duy này, nếu chúng ta có thể nhìn mọi lời từ chối lạnh lùng ngoài kia chỉ là một dòng game over trên màn hình, bình thản phân tích rồi mỉm cười thử lại, thì liệu chính sự không bi lụy, không nài nỉ đó lại sinh ra một loại sức hút vô hình không? Một góc nhìn sắc sảo đó. Liệu cái khí chất ung dung, tự tại của một người làm kinh doanh hiểu rõ giá trị của mình có khiến cho những khách hàng khó tính nhất cũng phải chững lại? Chắc chắn là có. Họ có thể sẽ tự hỏi, tại sao người này lại tự tin đến vậy? Chắc hẳn thứ mà họ đang nắm giữ thực sự có giá trị, và nếu mình không hợp tác, có lẽ mình mới là người chịu thiệt thòi. Đó chính là cảnh giới cao nhất của sự thuyết phục. Khi chúng ta không còn khát khao săn đuổi con mồi với tâm thế tuyệt vọng, chúng ta tự nhiên trở thành ngọn hải đăng thu hút sự chú ý. Một sự tự tin đến từ việc thấu hiểu sâu sắc luật chơi của tâm lý con người. Rất cảm ơn vì đã cùng chúng tôi lặn sâu vào từng lớp lang, từng ngóc ngách của câu chuyện bán hàng đầy tính nghệ thuật này. Rất vui được mổ xẻ vấn đề này cùng mọi người. Hy vọng rằng qua cuộc giải phẫu vừa rồi, chúng ta đã trang bị thêm cho mình không chỉ là kỹ năng, mà là một chiếc áo giáp tâm lý vững chắc. Chúc mọi người có một giấc ngủ thật sâu, để ngày mai thức dậy với một tâm thế hoàn toàn mới, một cái đầu lạnh và một trái tim nóng. Hãy sẵn sàng mỉm cười, bấm nút Continue và làm chủ những ván game đầy thử thách tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những cuộc khám phá sắp tới. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.